Xin chào mọi người, đây là cái cảnh mà người dân thu hoạch thuốc lào ở trên một cái cánh đồng ở Sài Gòn mọi người. Rất là nhiều năm mình ghé ở đây, nhưng mà đây là lần đầu tiên mình mới thấy được cái cảnh mà người ta thu hoạch thuốc lào. Còn những cái năm trước thì mình ghé lên là chỉ là cây non thôi, hồi đó cây non người ta chưa thu hoạch. Thường là chắc là sau Tết rồi người ta mới thu hoạch. Sau Tết rồi mình mới bắt đầu thu hoạch, phải không anh? Mấy năm trước em đi trước Tết thì hình như là không có thu hoạch. Đó, là nhìn thấy rất là hay nè. Bây giờ mới là mắc dịch mắc gió chạy chết mẹ người nào nói chạy chết mẹ nữa không đâu mà trồng thuốc. Ở cái này là mình chỉ lấy cái lá thôi hả? Còn cái cọng này bỏ luôn. Chỉ lấy cái đây này là những cái lá sau khi thu hoạch vô là người ta tước, người ta bỏ luôn cái này, tước nó bỏ luôn cái cọng lá này, chứ không lấy nhà lại chỉ lấy cái miếng lá này thôi nè. Ồ hay ha. Đó, thấy chưa? Ủa cái dao này là mình tự chế ra như mua ta? Cái dao đó. Cái mà tự chế mà hay ha. Nghe quay cái giò nó không à, dục động giò lưa. Ở đây những cái cọng thì bỏ ha, mấy cái cọng ra là bỏ hết ha. Không lấy. Đó, cái này bỏ hết này, không lấy cái nồi đó. Cái này là mình đó, dài là bắt đầu bỏ lại. Có người đi gom lại ha. Cái này là sau đó là mình về mình sắc tươi ra luôn hả? Như là để khô mình mới sắc. Mình phơi cho khô rồi mới sắc. Dạ. Cái này là mình thuê công, như là mình cứ làm chần công qua là chần công lại ta. Dạ là làm hết tiền. Một ngày là một công vậy là được bao nhiêu chú hả? Làm về tới giờ 1, 2 giờ là được 120. 11 giờ 2 giờ trưa đây. Sáng là mấy giờ mình làm? 7 giờ. 7 giờ. Rồi chiều mình có làm nữa không, như là mình nghỉ? Ủa sao vậy? Làm hết thuốc mới nghỉ. Cái hết thuốc là nghỉ. Dạ trưa giờ đó nha. Giờ hết là nghỉ thôi ha. Ngồi là chỉ cạo cái lá ra rồi bỏ cái gân chính của cây lá này thôi. Cái khâu này xong xuôi rồi sẽ bỏ này ra phơi nó khô. Dạ. Nhưng mà cái này cũng đâu có lấy gì được ha, cái này xong là bỏ luôn chứ đâu lấy gì ha. Hay hà. Bây giờ mình mới biết là cái cách mà lấy thuốc lào như thế nào á. Đây cái lá sau khi mà đã cạo xong rồi bỏ vô đây phải không? Gom lại đây ha. Đây nè, gom nè. Hay quá ha. Có bé kia vẫn làm nè, hay ghê kìa. Quen không? Sao lộ biết không? Quay vòng luôn á. Vậy mà Ông ơi, tao hồi kia biết bữa nay mày đi quay tao mướn áo đầm 8 mảnh kìa. áo đầm gì mà 8 mảnh? 8 mảnh nó quay lên làm lúc nào? Trước giờ hay áo tứ thân, bây giờ mới nghe áo 8 mảnh á. Có một mảnh không mặc. Đó là sẽ nát ra luôn rồi đó. Rồi có cụ nữa, thành khỏi mảnh nào. Tí như lo vô lòng lít nha.
này đưa đi đâu? Dạ. Đưa vào đó mày nói mày đưa Việt Nam được chứ mà đưa chủ hết là nãy giờ tao đứng gì tao cũng vậy rồi ha. Hả? Trọng mong trọng đích rồi. Cho trọng mong trọng đích nghe ở. Không về. Giờ gọi tang ngồi nhân vật ngồi không. Không là ngồi giờ với nhiều tháng con hai trước giờ con mới thấy rồi cái cảnh mà thu hoạch thuốc lào như vậy đó. Hồi trước cũng có ghé đây nhiều lần mà cánh đồng ngoài kia kìa, hồi còn làm cánh đồng ngoài đi lên mấy nhưng mà hồi đó là chủ yếu chăm sóc là chưa thấy nó dắt người nước ngoài đi lên trên Củ Chi quay nhiều lắm á. Dạ. Rồi nguyên một buổi luôn á. Tới trưa hỏi cho ăn cơm luôn á. Cô làm lẹ quá ha. Trời ơi, làm rành nghề rồi thằng làm tay lẹ quá lẹ luôn. Phải không? Chiều nay mở trên YouTube đó là có gì lợi chứ. Không. Không bởi giờ cô giới thiệu có cái áo mà 8 mảnh cho nên là cái làm 8 mảnh hấp dẫn quá. Kênh Cô- YouTube anh tên gì vậy? Cô có nhậu được Tao đó hả, 1 lít mà 4 đứa mà bây giờ tao bỏ hết 2 đứa, ở 1 và 3 đứa còn tao đó. Rồi mày tính sao? Vậy là bây giờ là lớn tuổi rồi bỏ bớt ha. Bỏ bớt 3 đứa. Còn mình nè. Mạnh dữ chứ bộ. Này chắc là mình sống quanh quanh đây hết ha cô ơi. Làm đây hết là đi về đi lên ăn hạ con. Hả? Ở đây Mùa này là chuyên rồi đi thu hoạch vậy đó, đâu có còn làm gì nữa đâu ha. nó còn cũng còn có mớ bể chồi luôn. Dạ. Cũng còn tại vì năm nay Có chỗ nào còn bẻ chồi không con? có ngay chỗ mà Bình Châu, ngay chỗ mà cái chỗ chùa gì đó, chùa Hoàng Pháp á. Chùa Hồng Pháp Đi hả? thẳng vô còn bẻo nhiều. Rồi biết chỗ đó đó. Đó vô đó đó. Chùa Hồng Pháp, chùa đó nổi tiếng ha. Ở đó giờ là gì đó. Nhưng mà ở đó nó thuộc Củ Chi rồi mà, đây nó thuộc Hóc Môn mà. Hóc Môn luôn. Ở đó nó vẫn thuộc Hóc Môn hả? Hóc Môn chưa qua Xuyên Á mà. À. Xuyên Á. Giờ là qua bên kia một xíu mới là Củ Chi. Xuyên Á là mới là Củ Chi. Còn giờ còn nằm dưới gần cầu Ân Hạ mà. Công nó bị bắt quan mạng. Ủa chị sao cái kia nó xanh rồi cái này nó Cái này nó khô. dạ là cái này là để là làm riêng hả? Này cái lá này nó vàng hết rồi nãy này. Cái này là phải ngồi lặt riêng ha. Nó phải cái kia thì cạo và lấy cái ái kia cạo được chứ còn cái này phải bấm ra từng xí vậy đó ha. Hay cái hả? Cái này rồi nắng đây là phơi khoảng mấy nắng là được gì? Sắc còn sắc nữa. Có nghĩa là xong đây là mình sắc rồi mới bắt đầu mới phơi. Ở chợ cái dàn chị vô là để phơi đó hả? Lá thuốc khô này, nhìn đã chưa? Anh lấy chè phá đi vô đưa cho con. Mấy năm trước hình như em biết là hình như là giá thì hình như là khoảng 200 mấy một ký, nên nay hay 400 mấy rồi hả? Do là nhiều năm trước rồi mà tôi biết giá. 400 mấy, 500 mấy, 600 tùy theo. Cái đó nó tùy theo là cái Tùy theo thuốc. Những nhất cũng gì 3 thuốc. Vậy là nó còn phân loại ra nữa hả? Chứ không phải là mua đồng giá ha. Đây là cái cánh đồng mà người ta đã thu hoạch rồi nè. Thu hoạch những cái cây thuốc lá đã thu hoạch hết rồi nha mọi người. Đó, hay chưa? Đây nè, quay gần lại cho mọi người thấy nè. Đã thu hoạch hết rồi nè. Thấy chưa? Có nghĩa là tất cả các lá từ lá non tới lá già đều người ta cắt hết để lại cái cọng này thôi. Bây giờ người ta phá ra.
để cái thuốc ngon á, theo người ta chia sẻ thì để thuốc ngon thì một cái miếng đất như vậy thì khai phá ra thì chỉ trồng được 2-3 vụ thôi, còn nữa là thuốc nó không ngon, chất lượng nó không tốt, thì giá bán nó không cao, cho nên người ta sẽ đi thuê cái miếng đất khác để mà trồng. Những năm trước thì mình thấy ở ngoài kia, nhưng mà bây giờ bắt đầu nó vô lần trong đây rồi, và trồng cái thuốc lào này rất là kén đất và đầu tư phân rất là nhiều. Đi cái đất này nó rất là mềm, phân nước là phải chăm sóc rất là kỹ nó mới cho thu hoạch tốt. Nhưng mà làm thuốc lào đây thì nó vất vả rất là nhiều, đôi khi mà gặp những cái vụ nó chết cây nữa. Sau khi bẻ xong thì người ta cắt thành lọn để mà đưa vô gom vô một cái chỗ, và sau đó người ta sẽ che những cái bạt để cho nó đỡ nắng. Bắt đầu ngồi lặt ra cái gân của cái lá bỏ đi, mình chỉ lấy đúng cái thịt lá thôi, người ta lấy đúng cái lá thôi, cái gân bỏ hết. Rồi sau đó thì bắt đầu sắc và phơi khô mới ấy. Đây, nguyên một cái trại để mà đang bào hết những cái gân bỏ. Làm như vậy rất là tốn công, hoàn toàn làm thủ công hết nha mọi người. Không có làm không có máy móc gì hết, tất cả làm thủ công hết, từ thu hoạch, từ trồng, chăm sóc, bón phân mà tới thu hoạch đều làm thủ công. Và trong cái khâu này thì thấy là đông nhất, trong những cái khâu khác thì nó cũng ít đông, nhưng mà khâu này rất là đông người tập trung làm trong thời gian ngắn để xử lý cho nó xong, sau đó lê phai nó được nắng. Cái thuốc này thì làm sao người ta phân biệt được cái nào ngon hay cái nào không ngon để mà người ta mua đó? Cho bà biết là đó mình đâu biết được cái đó, mấy người họ mua họ mới biết hả? mấy người lái người ta mua. Người ta mua kiểu như ở ngoài Bắc á, người ta mua vì dưa xứ lạnh ở Lào Cai, Yên Bái là cái xứ coi như là lạnh rét, coi như là người ta mua về người ta là hút vì đó là gia truyền rồi. Dạ biết rồi, nhưng mà ý là như vậy thì ai cũng chỉ biết như nhau là phân biệt làm sao để biết là nhờ phân loại được. Khi mà người ta mua là người ta đã có nghề rồi, người ta cầm cái điếu lên ta hút một điếu thuốc lào ta biết là thuốc ngon hay thuốc dở ta biết rồi. Có nghĩa họ thử thuốc, họ tới sao họ thử thuốc là họ hút cái thuốc đó để họ biết là ngon hay dở. Là người ta thái xong ta phơi. Bởi vì mình không có trong nghề cho nên là cứ nghĩ là thuốc nào chế biến cũng như nhau. Không, nó phải là nó khác nhau. Nó khác nhau. Cái lá thuốc lào nó nhiều nhựa. Cái lá thuốc lào ít nhựa. Nó phải có chất lượng á. Nhưng mà cái nhiều nhựa và ít nhựa đó thì nó phụ thuộc vào cái gì? Khi mà người ta hút thuốc lào, người ta cho vào cái điếu thuốc, người ta cho vào cái điếu cày á, người ta hút người ta biết là thuốc lào nhiều nhựa hay là ít nhựa ta biết ngay. Nhưng mà nhiều nhựa thì nó xay. Dạ. Ít nhựa là nó không có xay. Dạ. Nhưng mà thường người ta trồng trên những cái mảnh đất nó dài thì đất mới thường người ta trồng 1-2 vụ thôi đúng không cô? Đất cái này là trồng cái này đất phải có phèn. Đất có phèn. Có phèn thì nó mới cái lá nó có nhựa được. Còn đất mà không có phèn là đâu có nhựa đâu. Dạ hả? Vậy cho nên là những cái mảnh đất này mà khai phá rồi người ta trồng trong cái thời gian nữa còn phèn thôi thì thuốc nó sẽ ngon hơn đúng không? Thôi đừng lên tình hình lên điện thoại ở đây. Chừng nào lên nói cho bác bác coi. Bởi vì mấy cái cánh đồng ngoài kia đó người ta bỏ hết rồi đó, người ta không làm nữa đó. Là cái một đợt như vậy đó, chẳng hạn như bỏ một đợt này cái cánh đồng này 2 năm sau thì người ta mới quay, hoặc 3 năm sau mới quay lại cái cánh đồng này. Như vậy thì khoảng trồng khoảng mấy năm thì người ta bỏ? Khoảng 3 năm á. 3 năm là người ta bỏ. Cái là lúc đó có nghĩa là nó đã bớt phèn rồi. Nó bớt phèn. Là thuốc nó không còn ngon nữa. Không còn ngon nữa.
Nếu mà ví dụ như qua 3 năm mình tiếp tục trồng nữa thì sao? Thì cái độ ngon của thuốc nó sẽ giảm đi rất nhiều hả? Mình không biết Bán không được giá hay sao? theo cái thời tiết đó là do chủ người ta không, cái nhà nghề rồi người ta ấy đó, người ta đất mà trồng được hay không trồng được người ta biết ngay. À dạ ha, hay quá. Tất cả các khâu trong trồng thuốc lào đây là đều làm thủ công hết ha. Từ việc làm đất cho tới làm giống rồi chăm sóc bón phân rồi tới thu hoạch là đều làm thủ công. Làm nghề thủ công là cực lắm chú ơi. Như vậy là mình trồng khoảng mấy tháng thì mình thu hoạch được về cô ha? Từ 3 tháng hay 4 tháng. Tháng 10 là bắt đầu mình trồng. Dạ là tới khoảng ra giêng nè và tháng 2 đây, tháng 2 đây bắt đầu mới thu hoạch. Cuối tháng giêng. Nhưng mà thu hoạch rồi nhất là tháng giêng ha, cuối tháng giêng. Rồi mình như dài rồi thái nhỏ ra rồi phơi khô rồi người ta mới mua đúng không? Chứ đâu phải là dễ mua đâu. Chẳng hạn như tới cái lứa rồi đó thì mấy người lái đó người ta biết, người ta lại ta thử ta thử thuốc. Cái thử thuốc đó là cũng là người chuyên nghiệp lắm ha, người ta biết nhiều năm rồi người ta mới thử thuốc được chứ. Không như mình ở đâu biết cái nào ngon giả. Cái người ta thử thuốc xong người ta mới nói với chủ cái ngày đó anh để cho tôi. Vậy là có nghĩa là cái cánh đồng đó, trước khi thu hoạch là người ta tới rồi, người ta coi rồi là khi nào thu hoạch được. Đúng rồi. Hay ha. Ở vậy chứ nó cũng nhiều công đoạn. Nhiều công đoạn và nó cũng phụ thuộc vào cái lấy buôn nhiều ghê chứ đâu phải đá đâu. Đó chủ thuốc nè, phỏng vấn chủ thuốc. Ông chủ ha. Ông có không đưa như tôi quy đủ may vô bắt rồi kiếm ông ở trong sau khi người ta làm xong thì người ta ăn cơm tại đây luôn nha, ăn cơm tại đây luôn nè. Ngồi để ăn bao giờ mà làm hết công việc rồi người ta mới về chứ không phải là làm lại dở đi về đâu. Ngồi tại chỗ là ăn cơm uống nước ở đây luôn. Rồi sau khi nghỉ bắt đầu mới làm tiếp, làm bây giờ hết công việc ra hết rồi người ta sẽ mới về. Bây giờ công việc này nó cần tập trung để làm rất là nhanh, khâu thu hoạch mà nhanh và để phơi khô á.